rồi, đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần GB và cuộc sống ở Nhật. Bữa giờ thì Quỳnh không có ăn hải sản á, hôm nay mình ăn lại nha. Và hôm nay cái mâm hải sản của Quỳnh là gồm 9 loại. Quỳnh sẽ hấp đơn giản và mình sẽ chấm với lại muối ớt chanh nha. Ở đây thì Quỳnh phi thơm là một ít tỏi nha. Quỳnh sẽ vớt tỏi ra luôn và cái phần dầu này á Quỳnh sẽ lấy để mà Quỳnh xào rau muống, Quỳnh ăn chung với lại ốc cho nó đỡ ngán nha. Cái phần ốc ở bên đây á là Quỳnh đã ngâm nước rồi, bây giờ nó đã sạch sẽ, bây giờ mình chỉ bỏ vào Quỳnh hấp thôi. Quỳnh nêm vào đây là một ít bột nêm, một chút cái muối, một miếng dầu hào, chút nước tương, lửa luôn. Nước trong nồi sôi Quỳnh sẽ cho sả vô. Tiên thì Quỳnh sẽ cho hào vô nè. Tiếp đến là nghêu nè, ốc xoắn nè, ốc hương nè, sò điệp nè. Quỳnh khoét ở ngoài đây một cái lỗ để cho ốc mình nó dễ chín nha. Đâu khoét cái lỗ. Tôm thì nó rất là nhanh chín cho nên Quỳnh sẽ hấp phần ốc trước. Trong thời gian Quỳnh hấp ốc bên kia, Quỳnh sẽ làm nước chấm luôn. Mình cho vào đây là nửa muỗng cà phê muối, 3 muỗng cà phê đường, rồi tới ớt. Ớt này thì mình gia giảm theo độ cay nha. Để cho chanh vô. Đó, bây giờ là Quỳnh đã ra được là một chén muối ớt chanh. Tùy theo cái chanh nó chua nhiều hay chua ít cho nên mình sẽ gia giảm cái lượng chanh đổ vào nha mọi người. Đó, Quỳnh đựng một chén vậy rất là ngon. Ốc Quỳnh hấp được 7 phút rồi, bây giờ Quỳnh sẽ mở ra luôn. Thì Quỳnh sẽ cho tôm vào. Thì cái món ăn của ngày hôm nay Quỳnh đã chuẩn bị xong hết rồi mọi người. Bây giờ mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Hôm nay á, khi mà Quỳnh làm á, thì là có bạch tuộc, mực với lại là cua tuyết. Thì người ta đã hấp sơ trước rồi. Bây giờ Quỳnh về Quỳnh chỉ cần ăn thôi chứ không có cần phải bỏ vô nồi hấp nữa để cho thịt nó bị rã ra đó. Cho nên bây giờ mình ăn thôi nha mọi người. Mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Đầu tiên thì mình sẽ ăn sò điệp. Hôm nay thì Quỳnh mua được là cái loại sò điệp mà nó giống như loại sò điệp bên Việt Nam mình vậy đó. Lâu lâu cái loại này mới có mọi người. Thì ở Nhật nó có hai loại, một loại khổng lồ với loại nhỏ như thế này. Thì cái loại nhỏ như thế này á, nó là cái giống khác nha mọi người. Bởi vậy nuôi hoài nó cũng không có lớn nha. Không phải nuôi mà tốt mà bị cái giống của nó không có lớn được. Trời ơi, ngon quá mọi người, lâu lâu ăn ngon ghê. Lâu lâu ăn đã quá. Nó ngọt, nó mềm. Nhớ hồi xưa khi mà ở bên Việt Nam mình cũng thích ăn cái sò điệp này nè. Sò điệp này thì mình đem nướng phô mai ngon nha. Nếu mà ở Nhật mình mua sò điệp bự mình nướng ăn sẽ ngon hơn. Trời ơi, nó cay. Mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Biết nãy nói chưa ta? Bây giờ tới mùa là mùa ốc hương mọi người. Cay quá, mình bỏ ớt quá trời. Cái ốc hương Nhật á, phải nói là nó siêu to mà. Và ăn cái thịt nó rất là sực rất là ngon luôn. Ở Nhật á thì có nhiều loại ốc nha, mỗi loại nó có một cái vị khác nhau. Hôm nay quán tới ốc xoắn. Ốc xoắn này có mấy loại. Cái cây mà Quỳnh xiên này là cái cây dùng để mà ghim thịt, để mà mình nướng thịt nó ngoài trời á. Bỏ đi cái phần đuôi.
cũng như là cái phần đầu nha. Cái con này á, cái phần đầu thì nó ngon, cái phần đuôi của nó thì nó mềm á. Luộc rồi nhưng vẫn hơi bị gọi là sao ta, bị nhớt nhớt. Quỳnh làm một mâm 9 loại vậy chứ không có nhiều tỷ mà. Hải sản Nhật rẻ nhiêu ta, khoảng con này xanh 3, khoảng 3,5 700.000 Việt Nam nè. Cua tuyết thì Nhật rẻ, trời ơi, nó cay. Nó cay rúng động tâm hồn. Tôm hột quá trời. Hôm nay kể mọi người nghe là cái vườn của Quỳnh á, là ngày hôm bữa Quỳnh sao nào Quỳnh mua cái máy đuổi chim về, Quỳnh đuổi chim đi, và con chim nó nhất định không đi mọi người. Và Quỳnh nghĩ là chắc là hai loại chim khác nhau, là bởi vì trong khu chủ Quỳnh á là cái rừng á, bởi vì quạ cũng có nè, chim sẻ cũng có nè, rồi chim có con chim gì mà hay đục đục mọi người. Thì hôm nay Quỳnh mới phát hiện ra chim làm tổ trong vườn nhà Quỳnh nha mọi người. Mà hôm nay trời mưa cho nên Quỳnh không có đi quay cho mọi người xem, để Quỳnh đặt máy quay Quỳnh quay, Quỳnh thấy nó bay vô bay ra hoài. Chứ mà Quỳnh tự đứng tự quay thì nó sợ nó sẽ không bay về tổ nè. Chứ là cái thứ hai nữa là động tổ nó sẽ dời đi mà. Cái con chim mà nó trú ngụ ở chỗ nhà Quỳnh á, nó được gọi chim gì ta, nó được gọi là chim sẻ nha mọi người. Mà cũng không biết là nên vui hay buồn, là bởi vì mọi người biết được sao không, con chim nó ở nhà Quỳnh thì tất nhiên là Quỳnh vui, tại vì là nếu mà theo phong tục Việt Nam Quỳnh biết á thì sẽ là may mắn nha. Nhưng mà có một điều á, là nó ở ngay cái chỗ đó là cái đồng hồ điện nha mọi người. Thì á mọi người cũng biết rồi đó, cái đồng hồ điện thì người ta sẽ ghi số điện và điện nó sẽ luồn ra đó, và nó làm tổ ở dưới đó. Rồi khi mà Quỳnh phát hiện á thì Quỳnh mới nói trời quái ta, tại sao mà Quỳnh bỏ rơm ở dưới mấy cây dâu của Quỳnh á, từ rơm đến trơm à. Thì Quỳnh cứ nghĩ là chắc có thể là do gió thổi rơm nó bay. Nhưng mà khi mà Quỳnh đi ngang qua chỗ điện á, Quỳnh nghe chim nó kêu mà Quỳnh nhìn qua nhìn lại không thấy đâu hết. Quỳnh mới nhìn lên thì mới thấy là một đống rơm nó sành nùi luôn mọi người, nó sành nùi với ổ điện luôn. Và Quỳnh nghe tiếng chim thì Quỳnh nhìn vô mà không thấy gì hết. Thì con chim bố mẹ đều mất tiêu rồi. Thì những con chim con đó là những con chim mới đẻ mà nó nhỏ mà Quỳnh không thấy được nó luôn. Cái mực này Quỳnh ăn là mực phát sáng ở Nhật nha mọi người, tháng 4 nó mới có, tháng 4 năm mới có.
ngon, béo lắm. Quỳnh nhìn nó Quỳnh không thấy, nhưng khi mà Quỳnh đi tưới cây á, chú Quỳnh mới thấy con chim bố mẹ nó mới về, nó mới đem mồi về cho con nó ăn. Mong cho trời bớt mưa qua quay cho mọi người xem. Bây giờ mọi người khuyên mình phải làm như thế nào, chứ thiệt sự á, mà ăn cái đầu bự bự nữa. Chứ thiệt sự á thì Quỳnh thấy nó cũng tội mọi người, cũng cảm thấy lo. Nó ở thì tốt mà sợ nó bị điện giật không à, với lại nó cũng nhỏ. Lúc trước cái nhà này nè, khi mà Quỳnh mua á, thì cái chủ trước có để một cái nhà nhỏ mà là để đồ ăn cho chim á, để chim tới nó ăn. Chúng mình không biết con chim tới ăn là con chim gì. Và sau khi á Quỳnh dọn đến thì cái nhà nó mất tiêu luôn. Người chủ người ta lấy cái nhà đi rồi. Lúc mua bàn giao nhà thì còn cái nhà đó nha, cho nên Quỳnh chụp hình thì còn cái nhà đó. Và sau đó khi mà Quỳnh dọn tới cái nhà mất tiêu mà, cái nhà để đồ ăn hay quá. Để mà khi hết mưa Quỳnh sẽ ra Quỳnh quay cái tổ chim cho mọi người xem nha. Mà chắc khi mà quay á, chắc mình cũng đứng xa xa vậy mà. Sợ động tổ nó bỏ đi. Ngon ghê. Cua tuyết luôn mọi người, gạch tràn ngập luôn, đã dễ sợ. Gạch mà nó dính mà nó chặt á, mình đi đũa mình gấp cũng lên. Với ở trong này có một cái gọi là cái gì coi, ở chỗ phần miệng nó có gì gọi là cá mà, cho nên mình ăn cũng phải chừa ra. Mọi người cho Quỳnh lời khuyên đi, bây giờ mình phải làm sao? Thì bây giờ á, ví dụ như mà mình làm một cái tổ riêng để cho con chim á, thì không biết con chim sẻ nó ở làm sao mọi người. Thường thường á, con chim mà nó ở tự nhiên á thì nó sẽ tự làm tổ nha. Không biết mình tự làm nó có vô nó ở không biết nữa, chứ thấy giờ nó ở ngay cái ổ điện thấy lo quá, cái tội nha. Rồi gạch luôn ha. Đó, trời ơi siêu ngập gạch luôn mọi người. Siêu ngập gạch luôn. Gạch rồi, gạch rớt lợp đợp luôn. Gạch rớt lợp đợp luôn. Thường thường những mấy con cua á, mà nó có nhiều gạch á, cái phần thịt nó không có nhiều mà. Hút một phát gạch không, trời nó rớt. Gạch rớt lợp đợp luôn, đã quá. Nó ngọt ghê. Thường thường ở Nhật đó mà cái cua này á, người ta bán nhiều hơn là nếu mà đi vô chuyên trong siêu thị nha, mình sẽ bắt gặp cái cua này nó nhiều hơn là cua hoàng đế nha.
cái thịt nó chắc gỡ không ra. À dạ, cái vỏ nó. Có bạn nào mà nhà có tổ chim mà mình về tổ chim đi được mọi người? Con cua nó nhiều gạch đó, cho nên bây giờ mở ra cái phần bên trong không có thịt nhiều mọi người, hết trơn à, nó vô phần gạch hết à. Rồi nó béo đã như sao. Thì cái ăn hải sản á mà ăn liên tục mọi người thì nó cũng ngán. Lâu mình ăn thế này thì nó ngon ghê. Chắc cũng lâu lắm mọi người, hôm nay mới làm lại nhân mâm á. Thì như Quỳnh đã nói, Quỳnh tập ăn chay từ từ đó mọi người, cho nên nó nhiều lúc mình cũng chưa có quen lắm đó, cho nên mình sẽ cố gắng nha. Tại vì bây giờ thì cũng nói chung là đi tu là cũng phải có duyên nữa nha, muốn ăn chay trường cũng phải có duyên nữa. Có bạn nào nhà mà cũng có tổ chim mà mình về tổ chim được chưa? Mọi người chỉ Quỳnh đi để Quỳnh biết cách làm luôn rồi. Thấy cũng tội ghê, không biết làm sao. Công nhận ăn ba cái ốc này vô trước mọi người. Mình ăn ốc trước khi ăn cua, bây giờ nó nặng bụng no ra. Nhớ bên Việt Nam mỗi lần mà mình đi ra ngoài quán ốc á là sẽ có là ốc này xào rau muống, ốc kia xào rau muống mọi người. Và khi mà mình làm một mâm như thế này á thì mình xào chung á nhiều lúc cũng không hợp á, cho nên mình phải xào riêng để ăn gì cho đỡ ngán. Ốc hương ngon quá. Cái mực phát sáng này khi mà mình ăn á mình phải bỏ phần mắt đi mà. Cái phần mắt của nó thì nó sao ta, khi mình bỏ vô miệng mình ăn á nó giống như là cái mắt cá thì mình đã ăn hết rồi và nó sẽ bị sao cứng nha, ăn rất là béo ngon. Cái mực này tiện cái mà không cần làm gì, người ta bán mình về mình bỏ ra mình đổ chút xíu giấm mình ăn cũng còn ngon. No quá rồi nha mọi người, ngưng nha. Hôm nay ăn hơi bị nhiều á.
Ngon ghê. Cay quá. Thì cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc nha mọi người ơi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Nếu mọi người yêu thích cái kênh của Quỳnh đó, mọi người hãy bấm đăng ký, like, share ủng hộ kênh giúp Quỳnh nha. Quỳnh hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye.